Mạng y tế, vì sức khỏe cộng đồng. Chào bạn, bạn đang nghe audio chuyên mục tình yêu và giới tính trên website mạng y tế.vn. Làm chuyện ấy bao nhiêu lần trong tuần sẽ tốt cho sức khỏe. Theo Tam, các nghiên cứu đã cho thấy, tình dục giúp bạn có vòng eo thon hơn, trái tim khỏe hơn và nguy cơ ung thư tuyến tiền liệt và ung thư vú thấp hơn. Tình dục cũng giúp cải thiện sức khỏe tinh thần, vì tình dục thường đi kèm với tỷ lệ trầm cảm thấp hơn và tâm trạng tốt hơn. Vậy, làm chuyện ấy bao lần trong một tuần sẽ tốt cho sức khỏe của chúng ta? Ngày nay, công việc cơ quan, trách nhiệm làm cha mẹ, cũng như sự gia tăng chất lượng và khả năng tiếp cận các phương tiện giải trí, đang thu hẹp dần thời gian con người dành cho tình dục. Tuy nhiên, chuyện ấy vẫn là một phần không thể thiếu trong cuộc sống. Theo một nghiên cứu mới của tác giả Jin Tuen, một giáo sư ngành tâm lý học của Đại học San Diego, được công bố trên chuyên san Archive of Sexual Behavior, một người trưởng thành trung bình quan hệ tình dục 54 lần mỗi năm, tức là hơn một lần mỗi tuần. Mặc dù các cặp vợ chồng chung sống không gần gũi nhiều lần đến vậy, họ vẫn quan hệ tình dục khoảng 51 lần mỗi năm. Đó là một điều rất tốt, vì quan hệ tình dục một lần mỗi tuần có thể là tần suất tối ưu nếu bạn muốn tối đa hóa hạnh phúc của mình. Theo nghiên cứu của Amy Mu, một giáo sư trợ lý ngành tâm lý học của Đại học York ở Canada, Mu và nhóm nghiên cứu của chị đã phát hiện ra rằng các cặp đôi quan hệ tình dục nhiều thường có sức khỏe và tâm trạng tốt hơn. Tình dục có liên quan tới cảm giác thỏa mãn hơn trong một mối quan hệ, Mu nói. Nhưng với tần suất cao hơn một lần mỗi tuần, các lợi ích về sức khỏe của tình dục dường như chững lại. Điều đó không có nghĩa là quan hệ tình dục vài lần hoặc nhiều hơn mỗi tuần là điều xấu. Theo Mu, điều đó chỉ có nghĩa là gần gũi nhiều hơn một lần mỗi tuần dường như không khiến cho các cặp đôi hạnh phúc hơn. Dĩ nhiên, đối với mối quan hệ giữa tình dục và sức khỏe, ta khó có thể áp dụng nguyên tắc nhân quả. Một cuộc sống hạnh phúc, lành mạnh, thường sẽ dẫn tới quan hệ tình dục nhiều hơn. Bản thân hành động này không nhất thiết cải thiện sức khỏe thể chất và tâm lý của bạn. Tuy vậy, dù tình dục là biểu hiện hay nguyên nhân của sức khỏe, một đời sống tình dục lành mạnh vẫn đáng để bạn cố gắng. Nếu không đạt mức một lần mỗi tuần, việc cố gắng quan hệ tình dục nhiều hơn có thể là một ý hay, miễn là bạn không cảm thấy quá miễn cưỡng. Một nghiên cứu năm 2015 của Đại học Carnegie Mellon đã kết luận rằng các cặp đôi cố gắng quan hệ tình dục nhiều hơn không cảm thấy hạnh phúc hơn. Tuy nhiên, bản thân tác giả nghiên cứu này, giáo sư kinh tế học và tâm lý học George Lowenstein, lại cho rằng nên nhìn nhận kết quả nghiên cứu của ông một cách có phê phán. Khi nhìn lại, tôi cho rằng nghiên cứu này đã bị sai hướng. Hướng dẫn các cặp đôi tăng gấp đôi tần suất có thể biến tình dục thành một thứ việc đối với họ, ông Lowenstein chia sẻ. Mu cũng đã chỉ ra rằng các cặp đôi trong nghiên cứu của Lowenstein vốn đã quan hệ tình dục một lần mỗi tuần. Có khả năng họ đã tối ưu hóa mối liên hệ giữa tình dục và sức khỏe, chị nói. Tôi vẫn cho rằng các cặp đôi có thể hưởng lợi từ một chút khuyến khích từ bên ngoài để quan hệ tình dục nhiều hơn, Lowenstein cho biết. Điều này đặc biệt đúng đắn khi bạn và bạn đời của bạn đã ở bên nhau nhiều năm. Khi một cặp đôi ở bên nhau suốt một thời gian dài, sự hiện diện của người kia dù khỏa thân vẫn mất đi sự hấp dẫn nhất định. Nhưng điều đó không có nghĩa là tình dục sẽ trở nên kém vui vẻ và thiếu sức sống so với trước kia, ông cho biết. Có điều các cặp đôi này có thể phải mất nhiều thời gian hơn để khơi gợi được hứng thú. Theo Thông tấn xã Việt Nam, nội dung bài viết đến đây là kết thúc. Nếu bạn có thắc mắc, câu hỏi gì xin hãy chia sẻ bình luận bên dưới bài viết này. Mời bạn hãy đăng ký kênh Mạng Y tế, chia sẻ bài viết này tới bạn bè và theo dõi thêm những audio tiếp theo. Hy vọng bài viết này sẽ đem lại cho bạn nhiều điều bổ ích. Chúc bạn luôn mạnh khỏe.